Hello các bạn, Thunderstorm đây, và trong video ngày hôm nay mình sẽ tiếp tục mang đến cho các bạn các trận đánh Go Battle League thuộc khuôn khổ giải Grealish Open với một team hoàn toàn mới, đó chính là Feraligatr D-League. Ở backline sẽ là Toxapex và Jigglypuff. Cả ba Pokemon của chúng ta đều là những Pokemon thường, không có bất kỳ Pokemon nào là Shadow cả. Và nếu như các bạn nào có Feraligatr Shadow thì đó sẽ là một Pokemon D-League hữu hiệu hơn là Feraligatr Non-Shadow. Hai Pokemon backline của chúng ta đều là những Pokemon cực kỳ trâu bò, và do đó đây là một team dù rằng là AAB yếu với các Pokemon hệ điện phổ biến ở giải Grealish như là Shadow Magnezone, Pokemon bọ điện Garventula, hoặc cực kỳ phổ biến như là Charjabug, thì đây cũng sẽ là một team mà chúng ta có thể thi đấu hiệu quả trước những Pokemon này. Về phần Jigglypuff thì chúng ta cần phải có một Pokemon SL level 49 hay 50 gì đó để có thể tăng độ trâu bò cho team này và cover tốt backline. Các bạn có thể chọn đi hoặc là Hyper Beam hoặc là Fire Punch. Tuy nhiên sau những trận đấu đầu tiên thì mình cho rằng Fire Punch sẽ là hiệu quả hơn so với Hyper Beam, vì có thể cover tốt những Pokemon hệ cỏ là điểm yếu của Feraligatr, hoặc đâu đó là Ferrothorn, điểm yếu của cả Feraligatr và cả Toxapex. Cụ thể các trận đánh BB của chúng ta ngày hôm nay có gì đặc biệt và làm sao một team như thế này có thể chống lại những Pokemon hệ điện, thì mình mời tất cả các bạn đi vào nội dung chính của ngày hôm nay nào. Trận đấu đầu tiên, Feraligatr đối đầu với Azumarill. Đây không phải là Shadow Feraligatr, do đó một tí lợi thế trong matchup này có lẽ sẽ thuộc về Azumarill. Trong các kèo đấu hai siêu thì Non-Shadow Feraligatr không thể thắng được Azumarill. Tuy nhiên, nếu như chúng ta chơi mẹo và có thể catch được Sharkmoo Playground lên trên một trong hai Pokemon còn lại thì đây sẽ là một lợi thế không nhỏ để cho cả Feraligatr hoặc là Jigglypuff có thể giúp chúng ta giành được thắng lợi. Đòn Hydro Cannon đầu tiên đi trúng đích, và trước đó mình đã siêu đòn Playground và ngay lập tức mình đã catch được đòn Playground thứ hai lên Toxapex. Playground chẳng đủ gãi ngứa cho Toxa, và Pokemon thứ hai của đối phương đó chính là Alolan Marowak Shadow. Không phải, đó chính là Alolan Marowak thường chứ không phải Shadow. Đây là một team mà nếu như các bạn ngược về khoảng thời gian gần 2 năm về trước thì sẽ là một team tương đối là khá nổi tiếng, chính là Azumarill D-League. Ở backline sẽ là Sableye và Marowak Alolan. Không biết rằng Pokemon cuối cùng của đối phương có phải là Shadow Sableye hay không. Mình đã để cho hai đòn Shadow Ball đi trúng đích và sau đó phản công lại với đòn Pride thứ hai, và Pride đã lấy được siêu đầu tiên của đối phương. Ngay lập tức mình quay ngược trở lại Feraligatr, thực hiện một đòn Shadow Claw và thả Hydro Cannon ngay lập tức. Hydro Cannon hạ gục được Marowak của đối phương, và Azumarill quay trở lại. Mình vẫn tích trữ được hai đòn Hydro Cannon trước khi đối phương có thể lên được một Sharkmoo Playground, và Hydro Cannon đầu tiên đi trúng đích. Tiếp tục là 4 đòn Shadow Claw trước khi đối phương có thể lên được một đòn Playground nữa. Thì mình thả đòn Hydro Cannon thứ hai và lấy được siêu đầu tiên của Azu. Mình biết rằng đối phương sẽ thả Playground ngay lập tức, do đó mình đã ngay lập tức nhắm vào Hydro Cannon để có thể thắng CMB Azumarill ngay lập tức. Và đòn Hydro Cannon đã hạ gục được con thỏ nước của đối phương. Pokemon cuối cùng của đối phương chỉ là Whimsicott. Và trong tình huống này thì một đòn Ice Beam đến từ phía Feraligatr là sẽ đưa Pokemon này vào trong hell range mà chúng ta có thể hoàn toàn farm down với Shadow Claw. Ice Beam đã lấy được đến gần 90% HP của Whimsicott, và mình siêu được đòn Grass Knot, sau đó hoàn toàn Shadow Claw farm down Whimsicott của đối phương để giành chiến thắng trong trận đấu đầu tiên của game. Game đấu thứ hai chúng ta có Feraligatr D-League đối đầu với Charjabug. Đây là một matchup mà mình đã lưu ý với các bạn từ trước, bởi vì Toxapex và Feraligatr đều yếu với Charjabug. Đối với matchup này chúng ta cần phải ở lại với Feraligatr và thả một đòn Hydro Cannon. Nếu như đòn này trúng đích thì ngay lập tức mình sẽ nhảy sang Jigglypuff. Còn nếu như đòn Hydro Cannon không trúng đích thì mình sẽ ở lại với Feraligatr và cố gắng thả thêm một đòn Hydro Cannon nữa. Đối phương đã tung ra một Pokemon thứ hai của đối phương tương đối là lạ lẫm, đó chính là Transpage. Đây không phải là một câu trả lời tốt cho Jigglypuff, và mình cho rằng Jigglypuff hoàn toàn có thể thắng được Transpage mà vẫn có thể trữ được một lượng năng lượng tương đối là lớn, bởi vì Pokemon này của chúng ta có thể chain được đến 3 đòn Driven đến từ phía Transpage khá là dễ dàng, và các đòn Run Out thì gần như chỉ gãi ngứa cho Jigglypuff.
Đòn Driven thứ hai, Jiggersby của chúng ta vẫn còn khoảng gần 40% HP và mình đã để cho đối phương lên được thêm một chart move thứ ba nữa và hoàn toàn cố gắng farm down Jonesma của đối phương. Đối phương quyết định quay ngược trở lại Chargeback và mình đã shield đòn Excisor này đến từ Chargeback, sau đó tung thêm một đòn fast move nữa và thả ngay lập tức đòn Scorching Sand. Có thể ngay lập tức mình sẽ nhảy sang Tosaback để thực hiện một cú cash và mình đã thành công cash được đòn Excisor đến từ phía Chargeback. Excisor không gây ra được quá nhiều tổn thương cho Tosaback và trong tình huống này thì mình sẽ cố gắng sang một đòn Distract và cố gắng farm down, thử farm down Chargeback của đối phương. Với việc Ferrolage còn tương đối khỏe và Tosaback đang có rất nhiều năng lượng thì trận đấu này sẽ phụ thuộc vào Pokemon thứ ba của đối phương và có vẻ như đó chính là Clockside. Clockside có thể chain được đến 2 đòn Pride, do đó mình còn phải chơi tỉnh táo và mình ngay lập tức quay ngược trở lại Ferrolage. Ferrolage có thể chain được một đòn Slug Bomb. Tuy nhiên nếu như đây là Stone Edge hoặc là Earthquake thì Pokemon này sẽ bị hạ gục. Đối phương có vẻ như đã đi bộ move Stone Edge và Earthquake, do đó mình đã cố gắng đè CMB của đối phương với đòn Hydro Cannon, và nếu như đây là Stone Edge thì mình cho rằng Ferrolage sẽ bị hạ gục. Đúng như vậy, Stone Edge đã hạ gục được Ferrolage. Tuy nhiên Jiggersby của mình vẫn còn năng lượng và mình sẽ cố gắng sạc đến Hyper Beam, nhưng có lẽ mình sẽ không kịp thời làm điều đó. Do đó mình đã quyết định thả ngay lập tức đòn Scorching Sand. Scorching Sand hạ gục được Clockside, đem về chiến thắng cho mình trong game đấu thứ hai. Game đấu thứ ba chúng ta có một league khá tốt, đó chính là Gracilia. Bởi vì chúng ta không phải là Shadow Ferrolage, do đó mình hoàn toàn có thể chain được một đòn Grass Knot từ Gracilia. Mình quyết định down shield đầu tiên để chặn đòn Grass Knot và sau đó phản công lại với các đòn Hydro Cannon. Đòn Hydro Cannon đầu tiên đến từ phía Ferrolage đi trúng đích, và sau khi thực hiện thêm một đòn Shadow Claw nữa, mình thả đòn Hydro Cannon thứ hai trước khi Grass kịp lên đòn Grass Knot thứ hai. Hydro Cannon lấy được shield từ phía Grass và ngay lập tức mình đã nhảy sang Tosaback để catch được đòn Grass Knot từ phía Gracilia. Sau đòn Grass Knot này, đối phương đã ngay lập tức swap sang Jiggersby và Pokemon này chính là Core Breaker. Gần như cả team của chúng ta, mặc dù các đòn Hydro Cannon hoặc là Bright đến từ phía Tosaback và Ferrolage đều đến Super Fast lên Jiggersby, tuy nhiên Pokemon này hoàn toàn resist các Fast Move, Shadow Claw và Poison Tap. Do đó đây cũng sẽ được xem như là một matchup tương đối là khó khăn cho cả Tosaback lẫn Ferrolage. Mình thả đòn Bright thứ hai để đưa Jiggersby vào trong tầm và một đòn Scorching Sand có thể KO Pokemon này. Jiggersby của đối phương đã kịp thời tung thêm một đòn Sharp Move nữa và đó tiếp tục là Scorching Sand. Nhưng đối phương đã không có giảm được sức tấn công của Jiggersby và bắt buộc họ phải quay trở lại với Gracilia. Gracilia tung một đòn Grass Knot, mình đã chain đòn này và cố gắng farm đến 100% năng lượng. Tung một đòn Scorching Sand để hạ gục Grass. Scorching Sand dễ dàng hạ gục Gracilia. Và không biết Pokemon cuối cùng của đối phương trong game đấu này là gì đây? Đó chính là Guzlor. Và đây là lúc chúng ta cần phải tỉnh táo, không tung đòn Hyper Beam, bởi vì nếu như đối phương shield thì đó sẽ là một thảm họa, và thay vào đó mình sẽ cố gắng tung hai đòn Scorching Sand. Nếu như đòn Scorching Sand thứ hai này lấy được shield thì ngay lập tức mình sẽ nhảy sang Pokemon khác. Đúng như vậy, đòn thứ hai này đã đi trúng đích và mình để cho đối phương farm down và tung Tosaback vào sân. Tosaback sẽ là công thí tốt cho chúng ta để tranh đòn Brutal Swing. Sau đó mình sẽ nhảy sang Ferrolage để cố gắng Shadow Claw farm down Pokemon Guzlor của đối phương. Guzlor không thể nào lên được Brutal Swing thứ ba trong tình huống này cả, và đối phương đã quyết định chọn quay trở lại với Jiggersby. Mình đã shield đòn Fire Punch đến từ phía Jiggersby và cố gắng lên được hai đòn Hydro Cannon trước khi đối phương kịp thời sạc được thêm một chart move nữa. Hydro Cannon đầu tiên lấy được shield cuối cùng của đối phương và chắc chắn đòn Hydro Cannon này, đây chính là CMB và mình đã dễ dàng thắng được CMB của Jiggersby.
Hydro Cannon thứ hai đến từ phía Ferrogate đã dễ dàng hạ gục được Diggersby, và phần còn việc còn lại của Ferrogate chỉ là Shadow Claw farm out Guslow đã gần hết máu của đối phương. Very good game. Game đấu tiếp theo chúng ta có một Helix, đó chính là Malama. Nếu như trong tình huống này thì mình cho rằng Shadow Ferrogate sẽ là Pokemon giành được thế chủ động hơn so với Ferrogate trong matchup đối với Malama. Mà không hiểu lý do vì sao Malama của đối phương ngay lập tức tung đòn Super Power, sau đó nhảy sang Dewgong. Mình có câu trả lời cho Dewgong ở backline, đó chính là Toxapex. Và nếu như trong tình huống này chúng ta không cần nhất thiết phải win switch, mà chúng ta cần phải đưa Dewgong vào trong Hellrain, mà một trong hai Pokemon của chúng ta có thể hoàn toàn farm down và không phải bị dính bất kỳ chặt move nào đến từ Dewgong. Mình đã để cho Dewgong thả hai đòn Drill Run trúng đích và sau đó phản công lại với một đòn Slugway đi trúng đích, và HP của Dewgong giảm còn rất sâu. Mình quyết định không thả bất kỳ chặt move nào nữa. Nếu như mình thả Bright thì mình có thể thắng được Switch, nhưng Toxapex sẽ bị Malama farm down, Pokemon của đối phương sẽ có rất nhiều năng lượng, do đó mình đã chọn không thả chặt move và để cho đối phương win switch. Điều này đồng nghĩa với Diggersby, Pokemon vừa vào sân của mình, sẽ có được năng lượng dẫn trước Malama của đối phương. Mình tung một đòn Scorching Sand lên trên Malama và đòn này đưa trúng đích. Sau đó mình ngay lập tức nhảy sang Ferrogate và tung một tròn. Có lẽ mình quyết định nhấn vào Hydro Cannon, nhưng bằng một cách thần kỳ đó mình đã nhấn nhầm vào Ice Beam. Ice Beam đi trúng đích lên trên Ariados, và mình quyết định thả đòn Hydro Cannon tiếp theo trước khi đối phương kịp sạc được một đòn linh hoặc là Trailblaze. Đòn Hydro Cannon đầu tiên đã lấy được shield đến từ phía Pokemon của đối phương, và sau khi đối phương tung đòn Trailblaze, sức tấn công của Ariados đã tăng thêm một bậc. Mình ngay lập tức thả đòn Hydro Cannon thứ hai để có thể lấy được shield cuối cùng từ Ariados, và hy vọng rằng Diggersby sẽ là Pokemon giúp mình giành được chiến thắng trong game đấu này. Bởi vì các đòn Trailblaze đã khiến sức tấn công của Ariados tăng lên rất khủng khiếp. Tuy nhiên đối phương đã chọn ở lại với Ariados và không biết đây là đòn nào. Đó chính là đòn Trailblaze đến từ phía Ariados, và Malama của đối phương có vẻ như vẫn còn năng lượng, và đây là CMB. Đối với đòn Super Power, mình đã thua game đấu này tương đối là đáng tiếc. Nếu như mà Diggersby của mình có thêm một ít năng lượng nữa thì mình hoàn toàn có thể giành được chiến thắng trong game đấu này, tương đối là đáng tiếc. Game đấu tiếp theo chúng ta có Shadow Marowak Kanto Delete. Đây không phải là một matchup tốt cho Ferrogate trong các kèo high shield, bởi vì các đòn Mudslap là Moonstab và rất mạnh đến từ phía Shadow Marowak. Mình hoàn toàn có thể bị farm down trong kèo high shield nếu như mình timing không tốt, và trong tình huống này mình đã và đang timing cực kỳ tốt để thả liên tiếp hai đòn Hydro Cannon lấy cả hai shield của Marowak, và sau này mọi việc có thể trở nên dễ thở hơn. Nhưng đối phương đã chơi tốt khi đã thực hiện cú catch lên trên Pokemon thứ hai của họ, đó chính là Toxapex. Toxapex có thể dễ dàng tank được một đòn Scorching Sand đến từ phía Diggersby, và việc mà mình cần thực hiện đó chính là hy vọng rằng một trong hai đòn Scorching Sand sắp đến sẽ giảm được sức tấn công của Toxapex. Có lẽ như mình không cần điều đó, bởi vì mình chỉ cần tung thêm một đòn Scorching Sand nữa là đủ sức để hạ gục được Toxapex của đối phương. Và trước khi Toxapex của đối phương thực hiện được một đòn chặt move Prime thứ hai, mình đã quyết định thả đòn Scorching Sand. Đòn này đã KO được Toxapex của đối phương. Marowak quay trở lại và mình quyết định thực hiện một cú catch. Đối phương catch được thì mình cũng catch được vậy thôi. Mình đã catch được đòn Bone Club đến từ phía Marowak. Tuy nhiên ở backline của đối phương vẫn còn đó một Dewgong, và đây là lúc mà chúng ta cần bắt buộc phải thả đòn Hyper Beam. Có vẻ như phương án thả hai đòn Scorching Sand sẽ là tốt hơn. Tuy nhiên mình cần thả hai đòn, mình cần giữ lại một chút HP cho Dewgong để cho Toxapex của mình vẫn còn có cửa farm năng lượng. Nếu như mình thả hai đòn Scorching Sand thì Toxapex của mình sẽ khó lòng lên kịp một đòn Bright trước khi đối phương bị hạ knock out.
Và với việc mình tung đòn Hyper Beam thì Tosabeck của mình vẫn kịp thời lên được một đòn Pride như thường lệ. Đối phương quay trở lại với Marowak và mình đã siêu đòn Ball Club. Mình thực hiện một đòn Fast Move nữa trước khi thả đòn Pride. Pride không biết rằng có thể KO được Marowak trong Hellrain này, vì đó là Shadow nên đòn Pride dễ dàng KO được đối phương và cắt đòn Boss Sát và được sức để hạ gục được Dilgon. Very good game. Game đấu tiếp theo chúng ta có Shadow Sableye Relic. Nếu như đây là Shadow Ferrolegate thì đây là một matchup rõ ràng sẽ có lợi hơn cho mình nữa, bởi vì một đòn Hydro Cannon là đủ sức để hạ gục được Shadow Sableye. Và trong Hellrain này mình đối phương một lần nữa swap sang Pokemon thứ hai của họ là Dilgon, và vẫn như kế hoạch cũ mình sẽ tung ra Tosabeck, không siêu bất kỳ một đòn nào đến từ phía Dilgon và cố gắng đưa Dilgon vào trong Hellrain, mà một trong hai Pokemon của mình khi xuất trận sẽ farm được một ít năng lượng. Mình đã để cho hai đòn Ryuran của đối phương đi qua và Tosabeck của mình hiện tại còn rất ít HP. Sau đó mình tung một đòn Slugway. Slugway đã đi trúng đích và đưa Dilgon vào trong Hellrain mà một trong hai Pokemon có thể farm khỏe. Mình chọn không thả bất kỳ trap move nào và nhường cho Dilgon giành được Squeak. Sau đó mình quyết định tung vào sân Jigglypuff và farm trao hoàn toàn Dilgon. Nhưng Pokemon cuối cùng của đối phương lại là Azumarill. Mình quyết định chơi thắt tay với đòn Hyper Beam. Nếu như đòn này đi trúng đích thì mình có thể giành được chiến thắng trong game đấu này. Tuy nhiên đòn Hyper Beam chỉ lấy được siêu của Azu và có vẻ như trong game đấu này mình không còn quá nhiều cơ hội để có thể chơi. Mình quay trở lại Ferrolegate. Đây không phải là Shadow Ferrolegate, do đó 3 đòn Hydro Cannon là không đủ sức để hạ gục được Azumarill của đối phương. Và mình cũng đang nằm trong Hellrain mà một đòn Playground từ Azu sẽ đủ sức hạ gục mình. Đối phương tung Sableye vào sân và mình tung một đòn Hydro Cannon lấy được siêu cuối cùng của Sableye. Sableye kịp thời thả chặt move trước khi mình lên được thêm một đòn Hydro Cannon nữa, và đòn Foul Play đã hạ gục được Ferrolegate. Sableye vẫn còn trữ được một đòn tấn công nữa trong đó, và nên nhớ rằng Azumarill của đối phương gần như đã có 100% năng lượng. Do đó mình hy vọng rằng một đòn Hyper Beam có thể KO được Azu của đối phương. Tuy nhiên mình không chắc rằng mình có thể lên được đòn Hyper Beam trước khi Azu của đối phương có thể kịp thời tung đòn Ice Beam thứ hai. Đòn Ice Beam đầu tiên đã bị chặn lại bởi siêu của mình và mình quyết định tung đòn Hyper Beam. Tuy nhiên đối phương đã kịp thời lên được đòn Ice Beam thứ hai và Ice Beam dễ dàng hạ gục được Jigglypuff để về chiến thắng trong trận đấu này cho đối phương. Khá là đáng tiếc. Game đấu tiếp theo chúng ta có một Woodlick, đó chính là Clockside. Vì chúng ta là normal Ferrolegate, do đó mình hoàn toàn có thể tranh được một sharp move. Đối phương nhận ra điều đó và ngay lập tức họ đã swap sang Ferrolegate. Mình cố gắng ở lại farm thêm một vài đòn Shadow Clone nữa và nhảy sang Tosabeck để catch được đòn Shadow Hydro Cannon đến từ Ferrolegate của đối phương. Tosabeck thật ra cũng không có một matchup thực sự là quá tốt đối với Shadow Ferrolegate nếu như đối phương có được năng lượng dẫn trước, bởi vì chúng ta chỉ có thể chain được tối đa 3 đòn Shadow Hydro Cannon. Và việc mình cần làm đó chính là đưa Tosabeck vào trong Hellrain mà đối phương không thể farm được quá nhiều năng lượng, và sau đó mình quyết định thả đòn Pride để hạ gục Ferrolegate của đối phương. Và khi mà Pokemon đi đầu là Clockside quay trở lại, mình sẽ tung được một đòn Pride. Clockside quay trở lại nhưng mình đã trữ đòn Pride đó và quay ngược trở lại Ferrolegate để tung đòn Hydro Cannon lên trên Clockside. Hydro Cannon đi trúng đích nhưng Clockside của đối phương vẫn còn rất khỏe và mình đã quyết định shield đòn Stone Edge này đến từ phía Clockside. Mình cố gắng sạc thêm một ít năng lượng nữa và tung đòn Hydro Cannon thứ hai. Hydro Cannon thứ hai đã lấy được shield đến từ phía Clockside và mình quyết định CMB đối phương ở đòn tấn công tiếp theo. Đây là Hydro Cannon và Hydro Cannon đã hạ gục được Clockside. Pokemon cuối cùng của đối phương chỉ là Shadow Sableye và đây xem ra sẽ là một good game cho mình. Ferrolegate hoàn toàn có thể tung
ra một đòn Hydro Cannon để lấy shield cuối cùng của đối thủ, và mình chắc chắn sẽ lên kịp được một đòn Hydro Cannon nữa. Hydro Cannon đến từ phía Feraligatr đã vẫn chưa hạ gục được Sableye, tuy nhiên một đòn quick attack đến từ Jigglypuff là đủ sức để hạ gục Pokemon này. Very good game. Game đấu tiếp theo chúng ta có Feraligatr đối đầu với Shadow Drifblim. Thật sự trong kèo hai siêu thì đây cũng không hẳn là một matchup quá tốt cho Shadow Feraligatr. Tuy nhiên chúng ta là normal Feraligatr, do đó matchup này sẽ tốt hơn rất nhiều so với Shadow Feraligatr. Mình quyết định không siêu đòn Ice Wing nữa, và đối phương đã chơi tốt khi nhảy sang Toxapex và cast sự đòn Hydro Cannon đến từ phía Feraligatr của mình. Ngay lập tức mình đã nhảy sang Jigglypuff, và Jigglypuff trong tình huống này hoàn toàn có thể làm cỏ Toxapex của đối phương. Việc mà mình cần làm đó chính là trữ một ít năng lượng lên trên Jigglypuff, và hy vọng rằng, nhưng đây cũng là lý do tại sao mà Jigglypuff của chúng ta cần phải đi đòn Carbon thay vì Hyper Beam, bởi vì đối đầu với những Pokemon kiểu như là Drifblim hay thậm chí là một số Pokemon mang hệ cỏ kiểu như là Ferrothorn thì các đòn Carbon sẽ phát huy tác dụng, bởi vì cả đòn Scorching Sand lẫn Hyper Beam đều không thực sự quá hiệu quả khi đánh lên trên Drifblim của đối phương. Mình nhận ra rằng đối phương sẽ quay trở lại Drifblim, do đó mình đã ngay lập tức nhảy sang Toxapex. Đối phương chỉ vừa sạc được đến 4 Fast Move, với đây chắc chắn chỉ là Ice Wing, do đó mình đã không shield cho Toxapex. Ở backline đối phương nó có câu trả lời tuyệt vời cho tình huống này, đó chính là Malama, và xem ra Toxapex của chúng ta sẽ có một matchup hoàn toàn không dễ chịu cho cả Malama lẫn Drifblim. Đòn Slugway đi trúng đích, và việc mà Toxapex cần làm đó chính là phải cố gắng lấy được cả hai shield đến từ phía Malama, còn không thì mình gần như sẽ phải chấp nhận thua game đấu này. Đòn foul play thứ hai đến từ phía Malama nó bị chặn lại, và mình gần như không thể chịu được bất kỳ dính thêm các đòn fast move đến từ Malama, do đó mình được quyết định hạ gục Pokemon này với đòn Pride. Mình quyết định sám minh tốt và tung một đòn Pride. Đòn Pride đã lấy được shield từ phía Drifblim, nhưng đối phương đã nhận ra mình cố gắng kịp thời nhảy sang Jigglypuff, và đối phương đã thả đòn Ice Wing cấp. Tuy nhiên chúng ta vẫn còn đó Feraligatr, và 3 đòn Shadow Claw nữa là đủ để hạ gục Drifblim. Mình đã giành chiến thắng bởi vì mình vẫn còn đó Toxapex ở backline. Very good game. Một game đấu vô cùng căng thẳng các bạn ạ. Game đấu tiếp theo chúng ta có Lokis League. Mình ngay lập tức nhảy sang Toxapex và try out được Dewgong ở backline của đối phương. Vẫn như thường lệ mình sẽ cố gắng không thắng League, không thắng Switch trong game đấu này, và để cho Feraligatr hoặc là Jigglypuff vào và farm nhiều năng lượng. Đòn Slugway đến từ phía Toxapex đã đưa Dewgong vào trong hell range mà chúng ta có thể cố gắng farm sao được bằng fast move của hai Pokemon còn lại. Và dĩ nhiên Dewgong vẫn còn tương đối khỏe, do đó mình quyết định, có vẻ như đối phương không mặn mà với việc giành Switch, do đó mình tung một đòn Pride, và đòn Pride lấy được shield đầu tiên. Mình nhận ra đối phương quá tham lam khi farm quá nhiều, và mình đã thực hiện ngay lập tức 2 đòn Pride để lấy cả 2 shield của đối phương. Kế hoạch của chúng ta đã thay đổi, không lấy được shield thứ hai, tuy nhiên mình đã giành được Squid và giành được cả lợi thế về shield. Mình quay ngược trở lại Feraligatr để đối đầu với Lokis, và đây xem ra sẽ là một matchup có lợi hơn, bởi vì mình đang dẫn trước về shield so với Lokis của đối phương. Mình tung đòn Hydro Cannon đầu tiên trước khi đối phương sạc được thêm một đòn Executor thứ hai, và Hydro Cannon đã lấy được shield cuối cùng từ Lokis. Và trong hell rank này của Feraligatr, một đòn Executor sẽ hạ gục được Pokemon của chúng ta, cho đó mình đã đao shield cuối cùng để chọn Executor, và sau đó sẽ thả đòn Hydro Cannon trước khi Lokis của đối phương sạc được thêm một đòn Executor nữa. Đòn Hydro Cannon hạ gục được Lokis của đối phương, và Pokemon cuối cùng của đối phương chỉ là Clox 2. Mình ngay lập tức nhảy sang Jigglypuff, và đối phương nhận ra họ không còn bất kỳ win con nào và đã phải đầu hàng. Very good game.
Game đấu tiếp theo chúng ta có Ariados D-League. Mình cho rằng bộ move của Ariados trong J-League lần này sẽ là Trailblade và Lynch. Do đó mình đã đao shield đầu tiên để chặn đòn Sean có thể, nhưng đây chỉ là đòn Lynch siêu bính từ phía Ariados. Nếu như đây là đòn Trailblade thì đây sẽ là một matchup cực kỳ khó, bởi vì Trailblade sẽ đánh hiệu quả lên cả Zigglesby lẫn Ferrogate và neutral lên trên Tosabeck của chúng ta. Mình quyết định nhảy sang Tosabeck ở phase move thứ 10 kể từ đầu game đấu để catch đòn Lens từ phía Ariados của đối phương. Ngay lập tức đối phương đã nhảy sang Dilgon và vẫn bổ củ soạn lại mình sẽ không mặn mà với việc giành được switch trong game đấu này mà để cho Dilgon làm cỏ Tosabeck, đồng thời sẽ cố gắng để cho một trong hai Pokemon ở backline lấy được thêm năng lượng để đấu với một trong hai Pokemon cuối cùng của đối phương. Nhưng thay vào đó Dilgon đang nằm trong high range mà mình cho rằng một đòn Slowway nữa sẽ đưa Pokemon này vào trong high range mà chúng ta có thể farm tốt hơn. Mình đã tung thêm một đòn Slowway và ngay lập tức nhảy sang Ferrogate. Đối phương bằng một cách thần kỳ nào đó vẫn được hưởng New Mechanic và kịp thời tung một đòn Drill Run để đưa Ferrogate của mình vào trạng thái low HP. Thật sự cái New Mechanic này cũng tương đối là rắc rối các bạn ạ. Kiểu như hên xui ấy, bên nào mà có internet tốt hơn, có điều kiện mạng tốt hơn, có server tốt hơn thì gần như là sẽ không bị dính lỗi. Và Pokemon ở backline của đối phương chỉ là Greninja, mình sẽ cố gắng tung được hai đòn Hydro Cannon trúng đích và sau đó sẽ nhảy sang Tosabeck để dụ cho Greninja thả năng lượng. Đòn Hydro Cannon thứ 3 của mình đã đi trúng đích và kèm theo đó là lấy được siêu cuối cùng từ phía Greninja. Mình vẫn còn đó một Zigglesby rất mạnh mẽ, đầy máu và là một hard counter đối với Ariados dù cho đối phương có đi đòn Trailblade đi chăng nữa, hay thậm chí là đòn Lunge giảm đi sức tấn công của Zigglesby thì mình vẫn còn đó đòn Hyper Beam để có thể kết liễu Ariados của đối phương. Zigglesby vẫn dễ dàng tank được hai đòn Trailblade đến từ phía Ariados bởi vì các đòn tấn công này là Moon Non-Stop và các đòn Boxing Sharp bị restricted. Đối phương không kịp để cho mình lên được một đòn Hyper Beam mà đã đầu hàng rồi. Very good game. Các trận đánh PvP của mình trong video ngày hôm nay đến đây là kết thúc các bạn ạ. Hy vọng rằng một team, đây chính là team mà mình sử dụng để leo Expert, Ferrogate, Tosabeck và Zigglesby sẽ giúp cho các bạn leo rank tốt ở giải Grand League trong những ngày đến. Nếu như các bạn thấy thích video của mình, hãy để lại cho mình một like, một comment, đồng thời subscribe kênh Thunderstorm Pogo để tạo động lực thêm cho mình làm ra những video có chất lượng cao hơn trong khoảng thời gian sắp tới gửi đến cho các bạn. Chào tạm biệt tất cả các bạn.